Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi Tử Dương giải quyết xong Triệu Thiên Huân, Thiên Vũ Tông hiện tại đã giống như rắn mất đầu. Vì để càng lấy được nhiều hảo cảm của Tử Dương, đồng thời bù đắp khoản nợ trước đó với Thiên Lam Tông, Bát Hoàng tử đã nghĩ ra một cách. Hắn đứng trước toàn trường lớn tiếng nói: "Chư vị, trận chiến hôm nay Thiên Vũ Tông đã hoàn toàn xuống dốc, cũng mang ý nghĩa đệ nhất môn phái quận Thiên Vũ đã rơi vào lịch sử. Nhưng chúng ta cũng cần một lãnh tụ mới để dẫn dắt quận Thiên Vũ ngày một lớn mạnh hơn. Hiện tại ta muốn nghe ý kiến của các vị. Bây giờ môn phái nào thích hợp đảm nhận vị trí lãnh tụ quận Thiên Vũ chúng ta?" Bác Hoàng tử vừa dứt lời, trong lòng mọi người có mặt lập tức đó đáp án. Đệ nhất môn phái quận Thiên Vũ bây giờ nếu không phải Thiên Lam Tông thì không ai có khả năng đảm nhận. Rất nhanh, những trưởng lão còn lại của Thiên Vũ Tông nếu không thần phục Thiên Lam Tông thì cũng là gia nhập các môn phái khác. Lúc này Từ Dương được mời đến một nơi khác nói chuyện với ba vị hoàng tử, còn Lăng Thanh Thủ dẫn theo người đến Thiên Vũ Tông ổn định lại trật tự. Khỏi phải nói, quận Thiên Vũ lúc này chính là tan đàn xẻ nghé. Dưới sự dẫn dắt của Lăng Thanh Thủ, toàn bộ tông phái của quận Thiên Vũ cũng kéo đến Thiên Vũ Tông. Ngay lúc này đây, vẻ mặt Lăng Thanh Thủ thanh lãnh như xương khó có thể giấu đi vẻ kiêu ngạo của một vị nữ vương chủ nắm trong tay quyền sinh sát. Sau hiệu lệnh của nàng, tất cả mọi người từ bốn phương tám hướng đồng loạt lao tới san bằng Thiên Vũ Tông. Không lâu sau khi lấy mạng hết những kẻ không thuần phục, bọn họ đã đến bảo khố thu ghép bảo vật Triệu Thiên Huân tích góp bao năm qua. Trên đường trở về tông môn, tất cả mọi người đều vô cùng cao hứng, duy chỉ có Lăng Thanh Thủ là giữ được vẻ bình tĩnh. Hoàng triều đại hạ thật sự không dễ dây vào, không nói những cái khác, tam vị hoàng tử tranh đoạt ra sao ai cũng đều rõ. Dù cho Thiên Lam Tông ủng hộ ai cũng đều không phải là lựa chọn tốt nhất, nàng hiểu rằng tông môn không thể hoàn toàn dựa vào Từ lão tổ. Từ Dương chắc chắn không phải vật trong vũng ao hồ nhỏ bé này. Sau này hắn sẽ đăng lâm cửu thiên, chân chính khuấy động phong vân đại thế, Thiên Lam Tông không thể giữ chân hắn mãi được. Chỉ có tự thân nâng cao thực lực mới là con đường tốt nhất. Về phía Từ Dương, hắn được ba vị hoàng tử đưa ra lời đề nghị hợp tác, mặc dù không muốn quấn vào cuộc phân tranh hoàng triều, nhưng đã đâm lao thì phải theo lao. Từ Dương đã đồng ý hợp tác với bọn họ, nhưng hắn đưa ra 3 điều kiện. Đầu tiên, hắn cần một động phủ có Vạn Niên Huyền Băng và Cửu Thiên Liên Tuyền. Tiếp theo là Thiên Lam Tông sẽ được sáp nhập dưới trướng của Hoàng triều đại hạ, nhưng mà tất cả tông môn tu luyện thuộc quyền quản chế Hoàng triều đều phải mặc cho Thiên Lam Tông quản chế. Tất cả thể lực nhất thiết phải lấy Thiên Lam Tông làm chủ, một khi có phân phó, tất cả môn phái phải nghiêm lệnh thi hành. Đương nhiên Thiên Lam Tông sẽ không đưa ra yêu cầu gì gây tổn hại đến danh tiếng của Hoàng triều đại hạ. Từ Dương đưa ra yêu cầu này chính là vì muốn tiến thêm một bước củng cố địa vị của Thiên Lam Tông. Có Hoàng triều che chắn, sau này hắn có rời khỏi Tề Châu cũng không cần lo lắng. Còn yêu cầu thứ ba, Từ Dương lại chưa đưa ra ngay, chỉ tuyên bố Hoàng triều đại hạ thiếu nợ Thiên Lam Tông một nhân tình, nếu sau này có cần, Hoàng triều chỉ cần thực hiện là được. Ba vị hoàng tử đều vui vẻ đáp ứng, thái độ này khiến Từ Dương hết sức hài lòng. Tuy vậy trong lòng hắn hiểu rõ ba người có chung thái độ như thế, khả năng cao là đã thống nhất với nhau từ trước để có mưu đồ khác với mình rồi. Tiếp theo Từ Dương cũng bình tĩnh lên tiếng: "Được rồi, ta đã đưa ra yêu cầu, xét trên cơ sở bình đẳng, ta cũng sẽ đáp ứng các vị 3 điều kiện, chỉ cần có thể làm được, ta sẽ dốc hết sức có thể." Như vậy, thay mặt Thiên Lam Tông, Từ Dương đã chính thức thiết lập mối quan hệ hợp tác trong sự vui vẻ với ba vị hoàng tử. Sau khi tạm biệt ba người, Từ Dương dẫn theo Hoàng Thiên trở lại Thiên Lam Tông. Việc đầu tiên là an trí những cao thủ động thiên đã quy hàng, cho các trưởng lão địa vị giống như ở Thiên Vũ Tông để bọn họ không có dị tâm. Đồng thời để đề phòng, Từ Dương cũng gieo linh hồn xiềng xích trên người bọn họ. Đây là một thủ pháp giống như chú ấn nguyền rủa, nếu sau này có người phát sinh dị tâm, dù ở bất cứ đâu cũng sẽ bị bạo toái hồn nguyên. Xử lý xong xuôi mọi việc trong tông môn cũng là lúc tam vị hoàng tử cho người đưa lễ vật tới. Trước mắt là vô số vàng bạc châu báu cùng 2 chiếc dương tinh xảo. Bên trong 2 bảo dương kim ngọc là Vạn Niên Huyền Băng, Từ Dương sẽ kết hợp nó với Thâm Hải Lam Tâm để dẫn hồn và Cửu Thiên Liên Tuyền dùng làm hạch tâm để tái tạo thân thể Bạch Liên Tuyết. Khi thấy 2 vật này, trên mặt Từ Dương không giấu được vui mừng, tất cả điều này đã lọt vào mắt của Lăng Thanh Thủ. Nàng có chút hâm mộ Bạch Liên Tuyết, nữ tử kia sinh ra sớm hơn nàng vạn năm, lại có được vị trí quan trọng trong lòng lão tổ đến thế. Sau khi phân phó cho tiếp nhận lễ vật kia, Từ Dương đã đến gặp tam hoàng tử để bàn chuyện. Đến đây thì cũng hết tập 39 luyện khí 10 vạn năm. Các bạn có tò mò về diễn biến tập tiếp theo hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.